Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích. Và câu chuyện được mang tên Sự tích Hòn Vọng Phu. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, có đôi vợ chồng nghèo sinh được 2 mụn con. Năm đó, đứa lớn là trai 11 tuổi, đứa bé là gái lên 6 tuổi. Mỗi lần hai vợ chồng đi làm đồng hay đi đâu vắng, thường để 2 con ở nhà, dặn anh trông nom em gái. Một hôm, trước khi đi làm, người mẹ trao cho 2 con một cây mía, bảo con lớn ở nhà chặt cho em ăn. Đứa anh ở nhà tìm dao chặt mía. Không ngờ khi nó vừa đưa dao lên chặt thì lưỡi dao xúc cán văng vào đầu em. Cô bé ngã quay ra bất tỉnh nhân sự, máu đỏ lên láng cả một vạt đất. Thấy thế, anh trai tưởng em gái đã mất, hoảng sợ bèn bỏ nhà mà trốn đi. Cậu bé đi mãi. Trên bước đường lưu lạc, cậu ở nhà này một ít lâu, rồi bỏ đi đánh bạn với nhà khác. Trong hơn 15 năm, cậu không biết mình đi những xứ nào, cơm ăn của bao nhiêu nhà. Cho đến lần cuối cùng, cậu làm con nuôi một người đánh cá ở miền vùng biển Bình Định. Nghề chài lưới giữ chân cậu bé ở lại đây. Ngày lại ngày nối nhau trôi qua, cậu bé này đã lớn. Rồi anh kết duyên cùng một cô gái xinh đẹp. Vợ anh cũng thạo nghề đan lưới. Mỗi lúc thuyền của chồng về bãi, vợ nhận lấy phần cá của chồng, quẩy ra chợ bán. Sau 2 năm có được mụn con, hai vợ chồng cảm thấy sung sướng vô hạn. Hôm ấy biển rộng, anh nghỉ ở nhà vá lưới. Cơm trưa xong, vợ xõa tóc nhờ anh bắt cháy. Đứa con đi chập chững trước sân nhà, bóc cát chơi một mình. Thấy vợ có một cái sẹo bằng đồng tiền ở trên tay bên phải, chồng lấy làm ngạc nhiên, vì bấy lâu nay mái tóc đen của vợ đã hữu ý che kín cái sẹo, không cho một người nào biết. Trong số đó có cả chồng. Anh liền hỏi về lai lịch chiếc sẹo. Vợ mới vui miệng kể rằng ngày đó, cách đây hơn 20 năm, em mới bằng 1 tí đã biết gì đâu. Anh ruột của em chặt mía cho em ăn. Chao ôi, cái mũi mát tai hại đó chúng em ngất đi. Sau này em mới biết lúc đó hàng xóm đã đổ tới cứu chữa rất lâu. Cho đến khi cha mẹ em về thì mới chạy tìm thầy thuốc. Mai làm sao em vẫn sống để nhìn lại cha mẹ, nhưng lại mất đi người anh ruột, vì anh của em sợ quá đã bỏ trốn. Cha mẹ em cố ý tìm kiếm, nhưng tuyệt không có tin gì. Rồi đó, cha mẹ thương con buồn rầu quá, thành ra mang bệnh, kế tiếp nhau qua đời. Còn phần em, không có người nương tựa, lại bị người ta lập mưu cướp hết của cải và đem bán cho thuyền buôn. Em không ở yên được một nơi nào cả, nay đây mai đó, cuối cùng thì đến đây gặp anh. Sau lưng người vợ, nét mặt của chồng biến sắc khi biết là lấy nhầm phải em ruột. Lòng người chồng càng bị vò xé vì tin cha mẹ, tin quê quán do vợ nói ra. Nhưng chồng vẫn cố ngăn cảm xúc của mình, gói kín sự thật đau lòng đó lại, không cho vợ biết. Qua mấy ngày sau, sóng gió yên lặng, người chồng chở lưới ra biển đánh cá. Nhưng lần này một đi không bao giờ trở lại. Người vợ ở nhà trông đợi chồng ngày một mòn mỏi. Nàng không hiểu tại sao mỗi khi đánh cá xong, trong giữa lúc đêm tối, mọi người đều cho thuyền trở về đất liền.
còn chồng mình thì lại giống bườm đi biệt. Buổi chiều, nàng lại bồng con trèo lên hòn núi ở cửa biển, con mắt đăm đăm nhìn về phía chân trời mù mịt. Tuy nước mắt bấy giờ đã khô kiệt, nhưng người đàn bà vẫn không quên trèo núi trông chồng. Hình bóng ấy đối với dân làng thành quen thuộc. Về sau, cả hai mẹ con đều hóa thành đá. Hòn đá ấy ngày nay vẫn còn trên đỉnh núi, ở trên cửa biển Đề Ghi, thuộc huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Người ta vẫn gọi là đá trong chồng hay là đá Vọng Phu. Câu chuyện về sự tích hòn Vọng Phu đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nha.